Điệp xin kính chào tất cả các cô chú và các anh chị. Hôm nay Điệp có một thông tin cập nhật với mọi người. Đó là gánh nặng xã hội Public Charge đã bị Tòa Liên bang ngăn chặn từ ngày 29 tháng 7 năm 2020. Đây cũng là một tin vui dành cho các cô chú và các anh chị cần xin thẻ xanh. Xin mời mọi người cùng theo dõi thông tin này nha. Thông tin này cũng đã được cập nhật trên website của Sở Di trú USCIS. Cô chú và các anh chị có thể theo dõi thêm. Để xem thêm thông tin chi tiết trên website của Sở Di trú thì chúng ta có thể bấm vào chỗ chữ Page on the Injunction. Bên cạnh đó thì thông tin này cũng đã được đăng tải trên báo CNN. Đây là thông tin CNN đã đăng. Hoặc cô chú và các anh chị có thể xem trên báo Nhật báo Cali Today bằng tiếng Việt đã đăng thông tin này là Tòa Liên bang ngăn chặn chính phủ thực thi quy định gánh nặng xã hội trong đại dịch. Thì theo thông tin được đăng tải, đó là một quan tòa liên bang vào thứ Tư ngày 29 tháng 7 năm 2020 đã ra phán quyết ngăn chặn chính phủ của Tổng thống thực hiện quy định gánh nặng xã hội gây tranh cãi trong thời gian đại dịch Covid. Quy định gây khó khăn hơn cho di dân có được tình trạng di trú hợp pháp nếu họ sử dụng những chương trình phúc lợi xã hội. Gánh nặng xã hội là cụm từ của chính phủ dành cho di dân không có quốc tịch, những người nhận hỗ trợ tài chính hoặc là trợ cấp xã hội trong một thời gian dài, bao gồm sử dụng trợ cấp tiền mặt, chương trình trợ cấp cho người già, chương trình trợ cấp tiền mặt cho gia đình nghèo khó. Quy định của chính phủ mở rộng định nghĩa phúc lợi xã hội có thể bị xem là gánh nặng xã hội như trợ cấp y tế, tem phiếu thực phẩm, trợ cấp gia cư, nhà ở công cộng. Kể từ khi quy định gánh nặng xã hội này được áp dụng, thì ngay từ đầu khi ra đời đã vấp phải những chỉ trích chống đối và thậm chí bị tòa ngăn cản. Tòa án tối cao đã 2 lần bác bỏ yêu cầu ngăn chặn quy định từ New York và các tiểu bang khác, với phán quyết cho phép quy định này có hiệu lực trong thời gian thách thức pháp lý. Trong phán quyết thứ hai, tòa án tối cao đã chỉ ra là các bang có thể quay trở lại tòa cấp dưới và họ đã làm như vậy. Kể từ khi quy định về gánh nặng xã hội được Sở Di trú áp dụng từ ngày 24 tháng 2 năm 2020, quy định này đã làm cho rất nhiều cô chú và các anh chị lo lắng. Bởi vì khi áp dụng quy định này thì Sở Di trú họ sẽ nhìn vào tuổi tác, sức khỏe, tình trạng gia đình, tình hình tài chính và học vấn và kỹ năng. Đối với những hồ sơ đang nộp xin định cư, những người đã ở Mỹ đăng ký thay đổi tình trạng hoặc là gia hạn thời gian lưu trú, và có thể áp dụng cho những người nhập cư nếu như họ được liệt kê trên những lợi ích của người khác, ngay cả khi họ không tự mình nhận được những cái lợi ích. Và khi xét duyệt hồ sơ thì Sở Di trú họ sẽ không có dựa vào bất kỳ một điểm chính nào, mà phải dựa vào toàn bộ hoàn cảnh của tất cả các điểm chính. Nghĩa là dù đương sự có tuổi tác cao nhưng nếu như mà có một cái điểm chính nào đó được tốt thì sẽ không bị duyệt. Và giờ đây khi có phán quyết của tòa án ngăn chặn thì cô chú và các anh chị khi xin thẻ xanh thì không cần phải lo lắng về quy tắc gánh nặng xã hội này nữa. Điệp cảm ơn tất cả mọi người đã xem qua video clip này. Mọi người nhớ bấm like, subscribe, đăng ký để ủng hộ tinh thần kênh của Điệp nha. Và cũng như là để được YouTube báo những video clip mới mà Điệp đăng lên. Cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi.